Chấn động Anfield, Liverpool định cướp Isak với giá kỷ lục, Robertson có nguy cơ bị đá ra khỏi nhà. Chào mừng anh em đã đến với bản tin chuyển nhượng bóng đá. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bàn về cú chuyển mình cực mạnh của Liverpool thời huấn luyện viên Arne Slot, với một vở kịch hoành tráng, người mới thì được cưng như trứng, người cũ thì đi như gió. Liverpool vừa làm một pha tấu hài cực gắt, chuẩn bị phá kỷ lục chuyển nhượng vì một thanh niên tên Isak, người cao gần bằng cột cờ góc, chạy nhanh như giao hàng siêu tốc và dứt điểm thì khiến thủ môn muốn nghỉ việc. Nhưng đó chưa phải phần sốc nhất, Andy Robertson, công thần quốc dân, chuẩn bị chuyển nhà sang Tây Ban Nha, bỏ lại Anfield với con tim tan nát và chậu đá lạnh chưa kịp giã. Vâng, anh em không nghe nhầm đâu. Một bên là Isak sắp tới với giá đắt như nỗi nhớ thời men Firmino. Một bên là Robertson chuẩn bị thành đồng đội với Antoine Griezmann. Và ở giữa là Arne Slot, vị huấn luyện viên mới đang vã đến mức sẵn sàng đổi cả cấu trúc đội hình chỉ sau vài tuần làm việc. Câu chuyện này không đùa được đâu. Bắt đầu liền. Anh em có tin được không? Liverpool đang nghiêm túc đến mức sẵn sàng phá kỷ lục chuyển nhượng để mang về Alexander Isak từ Newcastle. Chàng tiền đạo cao như cột điện, dứt điểm như búa bổ, chạy chỗ mượt như đà điểu trượt pa tanh. Cụ thể, theo nhiều nguồn uy tín như Go và Sport Bible, đội chủ sân Anfield đã định giá Isak tận 85 triệu bảng, tức là sẵn sàng vượt qua cả mức giá đã từng dùng để tậu Darwin Núñez. Người giờ đây thỉnh thoảng vẫn khiến fan đỏ mặt vì những pha xử lý tấu hài siêu cấp. Với 23 bàn thắng ở Premier League mùa vừa rồi, Isak không chỉ là cái tên hot, mà còn là lò than hồng mà Liverpool muốn nhóm lại hàng công đã nguội lạnh từ khi Men rời đi và Firmino sang ăn mì gói ở Ả Rập. Huấn luyện viên Arne Slot, người đang trên đường định hình triều đại mới sau thời Klopp, rõ ràng muốn bắt đầu bằng một vụ chuyển nhượng chất như nước cất. Cùng lúc đó, trong khi phía trước là ánh đèn hào nhoáng gọi mời Isak, thì ở hậu trường, một tượng đài Liverpool đang âm thầm đóng gói vali. Vâng, Andy Robertson, vị thần cánh trái với những quả tạt dội bom, chuẩn bị chia tay Anfield để chuyển tới Atletico Madrid. Theo báo Tây Ban Nha, cụ thể là Football España, Robertson đã đặt thỏa thuận cá nhân với đội bóng của Simeone, ông thầy nổi tiếng nghiêm khắc, và yêu cầu hậu vệ chạy như chó săn mỗi ngày. Robertson, người đã gắn bó từ năm 2017, là huyền thoại sống thời Klopp với chức vô địch Champions League 2019 và Premier League 2020. Nếu thương vụ này thành công, Liverpool không chỉ mất một cầu thủ giỏi, mà còn mất luôn cây mic karaoke chính trong phòng thay đồ. Ai mà quên được những lần Robo Châu Chen hay tấu hài cùng Henderson không? Thật ra, nếu nhìn một cách nghiêm túc, hiếm lắm, việc theo đuổi Isak là nước đi rất đáng khen. Darwin Núñez thì vẫn đang trong hành trình tìm lại bản thân, có điều hơi lâu quá rồi. Còn Diogo Jota thì dính chấn thương nhiều đến mức fan Liverpool mỗi lần thấy anh chạy là sợ, gãy tiếp. Isak có kỹ thuật, có tốc độ, có chiều cao, có khả năng đá lùi, thậm chí đôi lúc còn hơi kiêu ngạo. Kiểu tiền đạo rất dễ gây nghiện cho khán giả và khó chịu cho hậu vệ đối phương. Đặt anh vào hệ thống của Arne Slot, người yêu thích đá pressing cao, chuyền ngắn, giữ cự ly đội hình chặt thì như đặt con cá heo vào biển vậy. Vấn đề duy nhất, giá 85 triệu bảng có khi chưa đủ. Newcastle bị ràng buộc bởi luật công bằng tài chính, PSA, nhưng họ cũng chẳng ngu gì mà bán ngôi sao số 1 của mình dễ dàng. Nếu Liverpool muốn cướp hàng, phải chấp nhận chi đậm, mà chi đậm thì rủi ro cũng to đùng. Sự ra đi của Robertson không chỉ là mất mát về mặt chuyên môn, mà còn là dấu hiệu rõ ràng cho thấy thời đại mới tại Liverpool sẽ khắc nghiệt hơn bao giờ hết. Arne Slot không nương tay, không tình cảm, không bảo tồn di sản, mà sẵn sàng đập đi để xây lại từ đầu. Chuyện này vừa buồn, vừa hợp lý. Bóng đá hiện đại mà, không ai mãi mãi là ông hoàng. Nhưng anh em fan Liverpool chắc cũng sẽ nhớ những pha bứt tốc máu lửa. Những đường tạt như đặt của Robo. Atletico Madrid có thể là mảnh đất mới để anh thể hiện, nhưng với fan The Cop, Robertson sẽ luôn là một phần không thể thiếu trong ký ức hào hùng thời Klopp. Dù thương vụ Isak thành công hay không, việc Liverpool dám nghĩ, dám chi, dám thay đổi đã cho thấy triều đại Arne Slot không phải để kế thừa, mà là để làm lại từ đầu. Cái bóng của Klopp quá lớn, nhưng thay vì né tránh, Arne Slot đang chọn cách phá vỡ mọi giới hạn cũ kể cả bằng tiền. Nếu Isak đến và tỏa sáng, người ta sẽ gọi Slot là thiên tài. Nếu thất bại, thì cũng quen rồi. Fan Liverpool từ sau năm 1990 đã học được cách sống chung với hy vọng. Theo anh em, thì Isak có xứng đáng để phá kỷ lục không? Hay lại một cú Núñez 2.0? Còn về Robertson, anh em có tiếc không? Nếu được chọn giữa giữ Robo hay mua Isak, thì anh em chọn gì? Comment ngay bên dưới anh em nhé. Rồi, tới công chuyện này.
Và bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.